Cái gì? Khó khăn. Nào quay hết ra đây nào, không ở mai kia về rồi là không gì gặp được nhau nữa đâu. Feeling. Đấy, feeling già đấy. Tẩy ra chết. Đấy, nó đang bảo là tẩy ra chết đấy. Lấy cát lên tẩy ra chết. Đúng mà. Ở bên kia đi bơi nhá, là nó có một cái mà bơi với sông hơi rau na, xong ra nó sẽ cho bốc một đám muối sát hết cơ thể, xong lại vào rau na tiếp. Đấy gọi là feeling ra đấy. Tẩy ra chết. Đấy, tẩy xong rồi đấy. Tẩy ra xong rồi ấy, trắng nỡ nàn ơi. Cái gì đấy? Ben ơi, Ben bơi cái kiểu gì đấy? Hả? Ben bơi điệu gì đây? Cá mập à? Ồ, cá này hình như là cá sấu hay sao ấy. Bơi kiểu cá sấu ấy, ngụp ấy. Cái tay này lại chảy ra chết lên. Ra đây.